Món đậu phụ béo mịn ủ trong bó xả thơm lừng, những miếng chả cốm giòn rộm rộm bên ngoài, dẻo thơm bên trong, hay những chén chè bột bán cốt dừa ngọt béo, hẳn là những món ăn rất quen thuộc với người Việt. Nhưng hôm nay Helen sẽ chế biến những món này với những nguyên liệu bí mật và đặc biệt bổ dưỡng, sẽ khiến cho những món ăn rất đổi thân quen này thêm phần thơm ngon với hương vị độc đáo và mới lạ. Cùng Helen khám phá xem những nguyên liệu bí mật đó là gì trong video này nhé. Oh yeah. Helen's Recipes. Chào các bạn, là Helen đây. Hôm nay Helen sẽ nấu một bữa ăn thuần chay với các món ngon rất thân thuộc với người Việt, nhưng lại sử dụng các nguyên liệu khá mới lạ. Đó là các sản phẩm đậu khô nhập khẩu trực tiếp từ Mỹ là đậu gà và đậu lăng đỏ. Các sản phẩm đậu khô Green One thì đạt tiêu chuẩn chất lượng của Hiệp hội Đậu khô Hoa Kỳ và là đậu không biến đổi gen với công nghệ gieo trồng thuần khiết tự nhiên, không sử dụng thuốc bảo quản thực vật, phân hóa học hay là chất kích thích sinh trưởng. Các loại đậu này thì rất là giàu dinh dưỡng và tốt cho những người ăn chay, ăn kiêng và cả phụ nữ sau sinh nữa. Đậu gà thì được dùng làm nguyên liệu cho nhiều món ăn như là nấu súp, trộn salad, hầm xương, làm sữa đậu hoặc là nấu các món ăn khác. Còn đậu lăng đỏ thì có thể dùng để nấu súp nè, nấu xôi, nấu cháo, nấu chè, các món hầm. Vì đậu này rất là dễ nhuyễn khi nấu và tính chất thì Helen thấy khá giống với đậu xanh không vỏ của Việt Nam. Mọi người lưu ý là khi nấu các loại đậu này thì mình không nên cho muối hay là giấm vào nước luộc đậu, vì như vậy thì đậu sẽ lâu chín. Đậu gà thì mình sẽ ngâm trước khi nấu thì nó sẽ nhanh hơn. Hướng dẫn sử dụng thì nó có ghi rất là kỹ ở trên bao bì, cho nên mọi người hãy đọc qua trước khi dùng nha. Đầu tiên thì Helen sẽ làm món đậu phụ đậu gà ủ rơm. Nguyên liệu cho món này gồm có 200g đậu gà khô, nửa chén bột mì, một bó sả, ít rau mùi và vài trái ớt. 200g đậu gà khô thì mình sẽ rửa qua rồi ngâm qua đêm cỡ 8 tiếng cho nở. Lượng nước ngâm thì mình sẽ dùng gấp 3 lần lượng đậu. Sau khi mà ngâm xong thì mình sẽ được cỡ 400g đậu thì mình sẽ cho vào máy xay sinh tố và xay nhuyễn với lại 500ml nước lọc. Các bạn nhớ xay kỹ một chút cho đậu mịn hoàn toàn luôn nha. Mình sẽ cho hỗn hợp đậu gà lọc qua túi vải rồi vắt kiệt nước. Phần bã đậu gà thì mình có thể dùng làm chả cho món tiếp theo. Mình sẽ trút hỗn hợp này qua cái nồi và đun ở lửa vừa để không bị cháy và khuấy đều tay liên tục cho đến khi sôi. Khoảng sau 5 phút thì hỗn hợp nó sẽ đặc sánh lại như là cháo đặc. Nếu mà nếm thử không còn nghe thấy mùi đậu sống nữa thì mình sẽ tắt bếp và đổ vào khuôn để nguội rồi cho vào tủ mát. Vậy là món đậu phụ đậu gà homemade đã xong và mùi đậu thì thơm cực kỳ luôn. Các bạn có thể dùng đậu phụ đậu gà trong các món chiên, món nấu canh như là đậu phụ bình thường vậy đó. Nhưng mà đậu phụ làm từ đậu gà thì nó có hương vị rất là đặc biệt và rất là béo thơm và rất ngon và bổ dưỡng nữa. Sả thì mình sẽ cắt cái khúc đầu trắng ở dưới này để dành làm một món khác. Còn mình chỉ dùng cái phần xanh ở trên ngọn này thôi. Rồi mình sẽ dùng chày đập dập rồi xé sợi mảnh như là rơm vậy đó. Áo xả với một lớp bột mì, sau đó mình sẽ cho vào chảo chiên ngập dầu cho đến khi vàng giòn. Helen sẽ cột vài nhúm xả và đã xé nhỏ thành một bó và cột lại để trang trí trông giống như là bó rơm đó, cho đẹp mắt nha. Phần này mình cũng sẽ áo bột và cho vào chiên giòn luôn. Sau đó sẽ vớt ra và để ráo dầu. Mình sẽ dùng cái phần dầu này để mà chiên đậu luôn, thì đậu nó sẽ rất là thơm mùi xả. Mình sẽ cắt đậu phụ đậu gà thành miếng vuông cỡ 0,5cm. Cho một ít cái phần dầu chiên xả lúc nãy vào chảo và thả đậu phụ đậu gà vào áp chảo hai mặt cho đến khi vàng giòn. Nhớ là chiên đậu phụ đậu gà thì bỏ ít dầu thôi nha. Nếu mình chiên ngập dầu thì đậu nó rất là dễ bị nát. Vì mình dùng cái phần dầu chiên xả cho nên miếng đậu nó đã thơm, nó lại càng thơm hơn nữa. Khi mà chiên xong thì mình sẽ vớt ra giấy để cho thấm bớt dầu. Và mình sắp cái phần xả đã xé rối và chiên ở dưới, sau đó cho đậu phụ lên rồi chắc những cái bó rơm lên nữa. Rắc thêm ít lá ngò và ớt thái lát cho thêm màu sắc nha. Khi ăn thì sẽ chấm với nước tương và kèm một chút tương ớt là ngon mê ly. Tiếp theo sẽ là món chả cốm chay. Nguyên liệu gồm có 100g đậu gà khô và 50g đậu lăng đỏ khô Hoa Kỳ, 60g cốm dẹp xanh, tiêu, hạt nêm, ít rau mùi, một khúc bơ rô, ớt và ít dừa nạo. 100g đậu gà khô thì Helen đã ngâm qua đêm 8 đến 10 tiếng cho đến khi mềm, và các bạn có thể bóc vỏ đậu gà hoặc là không đều được. Nếu các bạn muốn bóc vỏ thì Helen sẽ chỉ cho một mẹo nhỏ rất là dễ, đó là mình sẽ cho vào đây một ít baking soda, xong rồi mình sẽ cho vào lò vi sóng quay khoảng 1 đến 2 phút, thì sau đó mình sẽ đổ ra nước và chỉ cần bóp nhẹ
là lớp vỏ ngoài của đậu gà nó sẽ bong ra rất là dễ dàng. Đậu lăng đỏ thì mình sẽ ngâm 30 phút. Poro thì mình sẽ thái lát mỏng và cho lên phi vàng cho thơm. Về cốm thì bình thường nó chỉ có vào mùa thu, nhưng mà cái loại cốm dẹp xanh này thì hiện có bán quanh năm ở trong siêu thị. Mình mua rất là dễ. Các bạn sẽ lấy nửa phần cốm khoảng 30g trộn với 2 muỗng nước hoặc là sữa cho mềm ra. Sau đó mình sẽ cho cả hai loại đậu này vào trong máy xay và cắt vào một ít rau mùi, thêm vào ít poro phi và 1/3 muỗng cà phê tiêu xay cũng như là 1 muỗng cà phê hạt nêm, xay cho thật nhuyễn. Sau đó mình sẽ đổ hỗn hợp đậu đã xay ra bát, xong rồi mình sẽ trộn với cốm và thêm ít dừa sợi, rồi trộn thật kỹ cho các nguyên liệu hòa quyện vào với nhau. Mình sẽ thoa tay với chút dầu ăn và bắt thành những miếng tròn dẹp. Và sau đó thì mình sẽ lăn những miếng chả này vào phần cốm còn lại ở trong dĩa. Nhớ ép cho cốm dính chặt vào miếng chả nha. Tiếp theo mình sẽ đun chảo dầu nóng cho đến khi thấy sủi bọt tăm quanh cây đũa. Thì mình sẽ thả những miếng chả cốm vào và chiên vàng đều hai mặt. Lớp cốm khô ở ngoài thì nó sẽ giòn lên thành những hạt lấm tấm trông rất là xinh. Bây giờ mình sẽ vớt ra và để trên giấy thấm dầu. Bày ra dĩa thôi nào. Khi ăn thì mình sẽ chấm kèm với nước tương và tương ớt là ngon rụng rời. Kết thúc bữa ăn trong ngọt ngào với món chè đậu lăng bột bán nước cốt dừa nha. Nguyên liệu sẽ gồm có 200g đậu lăng đỏ Hoa Kỳ, 80g bột bán, 400ml nước cốt dừa, 200g đường, vài cái lá dứa và một miếng vỏ quýt cũng như là ít dừa sợi để trang trí. Đậu lăng nó có chứa rất là nhiều chất dinh dưỡng, chất xơ và hàm lượng carbohydrate phức thấp, tốt cho hệ tiêu hóa và giúp giảm cholesterol, ngăn ngừa các bệnh tim mạch và đột quỵ. Mình sẽ vo sạch 200g đậu lăng đỏ khô, xong rồi cho vào nồi cùng với 1 lít nước và đun sôi. 80g bột bán thì mình sẽ rửa qua và cho vào cái nồi khác cùng với nửa lít nước. Sau đó đun sôi, rồi đậy nắp và tắt lửa ủ khoảng 20 phút. Sau khi đun 15 phút thì đậu lăng nó sẽ mềm ra và mình vớt bọt. Cho vào đây 200g đường, 400ml nước cốt dừa và phần bột bán đã ủ. Thả vào bó lá dứa và vỏ quýt thì Helen sẽ thái sợi nhỏ và thả vào luôn. Chè mà có vỏ quýt thì nó có vị thơm ngon vô cùng đặc biệt, đó là bí quyết của Helen đó nha. Cho nên mọi người hãy làm thử. Mình sẽ đun sôi trở lại, sau đó tắt bếp và để nguội và cho vào tủ lạnh. Thì chè nó sẽ đặc lại hơn và khi ăn thì mình sẽ rắc thêm một ít dừa sợi, đảm bảo là ngon hết chỗ chê. Vị bùi bùi của đậu lăng Hoa Kỳ hòa quyện với nước cốt dừa béo béo lại thơm thơm mùi lá dứa và vỏ quýt. Món chè đơn giản nhưng mà hương vị rất là khó quên đó nha. Các bạn hãy làm thử nha và đừng quên gửi hình cho Helen xem thành quả. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.